Cập nhật giao tranh Nga-Ukraine. Theo truyền thông quốc tế, quân Nga pháo kích cắt đứt các tuyến đường tiếp cận Bakhmut do nổ cầu huyết mạch. Trong khi đó, chiến binh Wagner cáo buộc Ukraine phá hủy cơ sở hạ tầng gần Bakhmut. Mặt khác, Mỹ công bố viện trợ mới cho Kiev, gồm thiết bị chưa từng thấy trên chiến trường Ukraine. Về phía Moscow, nhà tài phiệt Nga dự báo nước này có thể cạn tiền trong năm tới. Tổng thống Latvia thăm Ukraine, kêu gọi thành lập tòa án quốc tế đặc biệt xét xử Nga. Theo cơ quan Ukraine, gần 10.000 lính Nga đầu hàng qua đường dây nóng "Tôi muốn sống". Một số tin tức khác, lãnh đạo cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế đến Iran thảo luận về hợp tác. Cháy kho xăng ở Indonesia, gần 70 người thương vong. Ít nhất 12 người thiệt mạng do nổ đường ống dẫn dầu ở Nigeria. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu, đặc biệt ở chiến trường Bakhmut, cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Các lực lượng Nga đang chiến đấu giành quyền kiểm soát Bakhmut đã tăng cường pháo kích các con đường đi vào thành phố này từ phía Tây, khiến các lực lượng Ukraine khó di chuyển hơn. Đoạn video do Reuters quay vào ngày 3 tháng 3 cho thấy một trong các tuyến đường đã bị cắt đứt, buộc các phương tiện phải quay đầu lại. Người đứng đầu nhóm chiến binh Wagner của Nga cho biết thành phố đã bị phá hủy do chỉ còn đống đổ nát, gần như bị bao vây hoàn toàn và chỉ còn một con đường mở cho quân đội Ukraine. Trong khi đó, một cây cầu quan trọng nối Bakhmut và làng Khermu vào tuyến đường tiếp tế chính cuối cùng từ Bakhmut đến thành phố Chasiv-Yar đã bị lực lượng Nga cho nổ tung trong đêm, theo nhiều nguồn tin nói với CNN. Quan chức địa phương nói với CNN rằng họ hy vọng sửa chữa cây cầu trong những ngày tới. Lệnh sơ tán bắt buộc được áp dụng ở khu vực Donetsk, khoảng 5.000 người vẫn còn ở Bakhmut, theo các quan chức Ukraine. Các lực lượng Nga đang tiến vào Bakhmut, nhưng quân đội Ukraine nói rằng họ vẫn cố thủ và không có kế hoạch rút lui. Theo Reuters, chiến thắng ở Bakhmut sẽ mang lại cho Nga thắng lợi lớn đầu tiên trong cuộc chiến mùa đông khắc nghiệt. Đây cũng là một bước đệm để Nga tiến tới chiếm được vùng Donbass, một mục tiêu chiến lược của Moscow. Mặt khác, hãng thông tấn RIA Novosti ngày 3 tháng 3 đã công bố đoạn video, trong đó một binh sĩ thuộc nhóm Wagner đã cáo buộc Ukraine vì đã phá hủy cơ sở hạ tầng gần Bakhmut. Vị quân nhân giấu tên nói với một phóng viên rằng lực lượng Ukraine đã cho nổ tung một cây cầu trong nỗ lực cản đà tiến công của quân Nga. Với những gì chúng tôi thấy, họ đang phá hủy mọi thứ để làm chậm bước tiến của chúng tôi. Họ đang phá hủy các cây cầu và hệ thống thông tin liên lạc. Chiến binh Wagner nói với RIA Novosti với khẩu súng trường tấn công AK trong tay. Ở diễn biến khác, TASS đưa tin hôm 3 tháng 3, phe ly khai thân Nga ở Donbass cho biết khu vực Donetsk đã bị quân đội Ukraine nã pháo trong đêm, trong khi ở Luhansk, Kiev tiếp tục tiến hành các cuộc phản công dữ dội. Ông Andrei Marokko, quan chức Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LBA nói rằng các cuộc phản công của Ukraine đã bị các đơn vị pháo binh và bộ binh cơ giới của Nga đánh chặn. Kiev được cho là đã chịu tổn thất về nhân lực và khí tài. Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal ngày 3 tháng 3 cho biết nước này đang cố gắng sản xuất đủ lượng điện cần thiết, bất chấp các cuộc không kích của Nga nhằm vào hệ thống năng lượng của Ukraine, Reuters đưa tin. Nói trong một cuộc họp báo, ông Shmyhal thông báo chính phủ chưa đưa ra thay đổi nào trong kế hoạch và sẽ tiếp tục tiến hành các cải cách. Cũng theo Thủ tướng, Ukraine hy vọng sẽ có những quyết định cụ thể từ các đồng minh NATO liên quan đến lá đơn xin gia nhập của nước này. Kiev đã hoan nghênh việc cung cấp vũ khí từ các quốc gia trong NATO, nhưng cũng hy vọng rằng liên minh có thể tiến xa hơn là đưa ra viễn cảnh Ukraine có thể gia nhập tổ chức. Nga đã tiến hành nhiều đợt không kích vào cơ sở năng lượng Ukraine, từng khiến hàng triệu người mất điện, nhưng Ukraine đã nhanh chóng tiến hành sửa chữa. Thủ tướng Shmyhal cho biết Ukraine hiện đang cung cấp năng lượng phát điện và mạng lưới. Chúng tôi cũng đang thực hiện các biện pháp để không xảy ra bất kỳ rủi ro quân sự nào trong mùa nóng tới. Ông cho biết chính phủ sẽ tiếp tục cải cách để đáp ứng những thách thức thời chiến. Theo đài Sky News ngày 3 tháng 3, Mỹ đã xác nhận khoản viện trợ quân sự mới trị giá 400 triệu đô la cho Ukraine. Ngoại trưởng Antony Blinken thông báo gói viện trợ bao gồm đạn dược và hệ thống bắt cầu cho xe tăng và thiết giáp M60 AVLB. Đây là lần đầu tiên Washington cung cấp thiết bị này cho Kiev. Giáo sư Michael Clara, nhà phân tích an ninh và quốc phòng cho biết,
Đây có lẽ 90% là một vũ khí tấn công, bởi vì nếu bạn ở thế phòng thủ, nếu bạn rút lui, bạn sẽ cho nổ tung những cây cầu và di chuyển sang phía bên kia. Nếu tiến công, bạn cũng cần thiết bị để vượt qua các chướng ngại vật nhỏ một cách nhanh chóng. Vì vậy, đây là thứ quan trọng mà quân đội cần sử dụng. Ông nói, đồng thời hy vọng Mỹ sẽ gửi 8 phương tiện này. Theo Sky News, đạn dược sẽ được cung cấp cho các phương tiện phóng loạt và lựu pháo. Với trị giá 400 triệu USD, gói này nâng tổng viện trợ quân sự Mỹ dành cho Ukraine từ khi chiến sự bùng phát lên hơn 32 tỷ USD. Theo một nhà tài phiệt Nga, nước này có thể cạn tiền trong năm tới và cần đầu tư nước ngoài. Nhận định của ông Oleg Deripaska được đưa ra tại một hội nghị kinh tế ở Siberia ngày 2 tháng 3, theo CNN. Nhận xét của vị tỷ phú trái ngược với đánh giá lạc quan hơn về kinh tế Nga của Tổng thống Vladimir Putin vào tuần trước. Nhà lãnh đạo còn ca ngợi khả năng phục hồi của nền kinh tế đất nước trước các biện pháp trừng phạt chưa từng có của phương Tây. Theo CNN, vị tỷ phú cũng đã kêu gọi Moscow chấm dứt chiến dịch quân sự ở Ukraine trong những ngày đầu xung đột năm ngoái. Cơ quan thống kê Liên bang Nga ngày 20 tháng 2 thông báo nền kinh tế của nước này suy giảm 2,1% trong năm 2022. Tuy nhiên, theo CNN, các rạn nứt đang bắt đầu lộ ra. Nga sẽ cắt giảm sản lượng dầu trong tháng này khi các biện pháp trừng phạt của phương Tây có thể leo thang hơn nữa. Cuối cùng, triển vọng kinh tế Nga phụ thuộc vào diễn biến ở chiến trường Ukraine, CNN cho hay. Nhằm ngăn nguồn tài trợ cho chiến dịch của Nga, các nước phương Tây đã công bố hơn 11.300 biện pháp trừng phạt kể từ tháng 2 năm ngoái và đóng băng khoảng 300 tỷ USD dự trữ ngoại hối của Nga. Ở diễn biến khác, Reuters đưa tin Tổng thống Latvia Egers Lavits đã đến thăm thành phố Lviv, phía tây Ukraine vào hôm 3 tháng 3. Ông đã gặp gỡ người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky. Cả hai vị tổng thống đã đến thăm nghĩa trang của những người bảo vệ ở Lviv và đặt hoa tưởng nhớ các quân nhân Ukraine đã ngã xuống. Trong cuộc họp báo chung của các tổng thống, ông Levits kiên quyết về việc thành lập một tòa án quốc tế đặc biệt xét xử vai trò của Nga. Không chỉ các biện pháp trừng phạt, mà còn cả trách nhiệm giải trình. Tôi ủng hộ thành lập một tòa án quốc tế đặc biệt, mặc dù tòa án hình sự quốc tế vẫn đang làm công việc quan trọng là thu thập bằng chứng về các tội ác chiến tranh, Tổng thống Latvia nói với báo giới. Trong khi đó, Tổng thống Zelensky bày tỏ lòng biết ơn về sự quyết đoán trong hỗ trợ của Latvia. Thật không may có những quốc gia, thậm chí cả những quốc gia là thành viên của Liên minh châu Âu, chưa sẵn sàng hành động dứt khoát và cố gắng tìm kiếm sự thỏa hiệp trong các gói trừng phạt, Tổng thống Ukraine nói. Latvia là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine tích cực nhất trong cuộc xung đột, nay đã bước sang năm thứ hai. Quốc gia NATO đã cung cấp thiết bị quân sự trị giá 370 triệu euro và hàng chục nghìn euro viện trợ nhân đạo, theo chính phủ Latvia. Trong khi đó, hơn 10.000 người Ukraine đã tìm đến Latvia sau khi cuộc giao tranh bùng nổ vào tháng 2 năm ngoái. Theo Sky News ngày 3 tháng 3, có gần 10.000 binh sĩ Nga đã liên lạc với đường dây đặc biệt của Ukraine để đầu hàng kể từ tháng 9 năm ngoái. Thông báo được trụ sở điều phối đối xử với tù nhân chiến tranh của Ukraine, CSTBW đưa ra. Dự án mang tên Tôi muốn sống cho phép các chiến binh của Nga liên hệ với người điều hành của điện thoại hoặc chatbot và được chuyển đến trại tù binh. Theo một báo cáo do CSTBW công bố, hơn 14 triệu người đã truy cập trang web, 84% trong số họ ở Nga. Ngoài quân đội Nga, người thân của họ cũng đã liên hệ với đường dây nóng, cơ quan này viết trên Telegram. Thường thì binh sĩ Nga được huy động đến Ukraine không có quyền truy cập Internet, thông báo cho biết thêm. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Nguồn cung cấp đạn dược chính là yếu tố quyết định thành bại cho kế hoạch phản công mùa xuân của Ukraine, tạp chí Newsweek dẫn lời nhiều chuyên gia cho biết. Khi nguồn đạn của quân đội Ukraine vơi đi nhanh chóng, các nước đồng minh NATO đang khẩn trương tìm kiếm nguồn bổ sung để giúp Kiev chống đỡ lực lượng Nga trong đại chiến mùa xuân và sau đó tiến hành cuộc phản công. Một quan chức NATO giấu tên nói với Reuters vào giữa tháng 2 rằng tốc độ sử dụng đạn ở Ukraine nhanh hơn nhiều so với khả năng bổ sung của Liên minh phương Tây. Một nhà ngoại giao châu Âu tiết lộ, trong kịch bản các nước thuộc lục địa già rơi vào xung đột quân sự, một số quốc gia sẽ cạn kiệt đạn chỉ trong vài ngày. Ông Josep Borrell, quan chức đối ngoại hàng đầu Liên minh châu Âu, vào tháng trước phát biểu tại Brussels, kêu gọi các nước EU nhanh chóng sản xuất và gửi thêm đạn dược tới Ukraine. Ông nói, đây là vấn đề cấp bách nhất. Nếu chúng ta thất bại trong việc này, cục diện chiến tranh của Ukraine sẽ gặp nguy hiểm.
Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov vào tháng 1 năm nay cũng chia sẻ quan điểm tương tự với hãng tin Uniform. Ông nói rằng Kiev đã thiết lập đường dây tiếp nhận và vận chuyển trang bị cùng đạn dược mà phương Tây viện trợ. Nhưng câu hỏi là liệu nguồn cung có thể đảm bảo trong thời gian dài hay không? Trong giao tranh lúc nào quân đội cũng thiếu đi thứ gì đó, nhưng không thể nói là chúng tôi đang thất bại và không có đủ đạn để cản phá quân Nga. Chúng tôi đã chống trả được nhiều cuộc tiến công. Nhưng dù sao, khi Ukraine càng có đạn nhiều hơn, tốt hơn thì kết quả chiến đấu sẽ có thay đổi lớn. Các đối tác của Kiev cũng biết rõ điều đó, Bộ trưởng Reznikov nói. Theo tờ Financial Times, quân đội Ukraine đang bắn hơn 5.000 đạn pháo mỗi ngày, trong khi con số của phía Nga cao hơn khoảng 4 lần. Trong gói viện trợ gần đây, Mỹ đã cung cấp 232 lượng pháo và hơn 2 triệu đạn pháo cho Ukraine, bao gồm 38 hệ thống HIMARS và đạn 155 ly. Đại tá thủy quân lục chiến Mỹ về hưu Matt Cassian, hiện là chuyên gia phân tích quân sự, chia sẻ với Newsweek, HIMARS và các loại lựu pháo khác đều đóng góp quan trọng nhất cho kết quả chiến đấu của Ukraine. Khi các quân đội bế tắc, họ cố gắng giải quyết vấn đề bằng hỏa lực mạnh và phức tạp hơn. Bạn đang nhìn thấy điều đó ở Ukraine. Bạn đã nhìn thấy điều đó trong đệ nhất thế chiến. Mọi thứ có thể sẽ thay đổi khi Ukraine chuyển sang thế phản công. Tuy nhiên, lựu pháo vẫn là yếu tố quan trọng nhất. Bà Gabriela Ivriv-Rosa Hamenev, nhà nghiên cứu tại Hiệp hội Kiểm soát Vũ khí, nói với Newsweek rằng không có cái gọi là vũ khí thần kỳ trong một cuộc chiến. Tuy nhiên, bà nhận định các hệ thống pháo HIMARS và M270 mà Mỹ cung cấp cho Ukraine có tầm bắn đáng kể, giúp Ukraine tấn công sâu bên trong phòng tuyến của đối phương. Với các loại pháo phản lực có dẫn đường, phía Ukraine có thể nhắm mục tiêu chính xác vào kho vũ khí, nơi tập trung binh sĩ Nga, từ đó làm suy yếu đường dây hậu cần của Nga. Dựa trên nguồn tin tình báo được chia sẻ ở mức chưa từng có tiền lệ giữa Ukraine và các đối tác, bà Hernandez nói. Chuyên gia cho biết thêm, tuy nhiên, yếu tố cần lưu ý nhất là phương Tây đang vật lộn để đảm bảo nguồn cung cấp đủ đạn dược cho Ukraine. Lực lượng của Kiev đang sử dụng đạn với số lượng quá lớn, vượt quá nguồn cung, và điều đó sẽ không thể dừng lại khi họ tiến công vào mùa xuân. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov ngày 2 tháng 3 phát biểu trong một hội nghị về giải trừ quân bị ở Geneva, cho biết rằng Moscow sẽ không tiến hành thử nghiệm hạt nhân nếu Washington cũng kiềm chế việc đó. Tuy nhiên, Nga vẫn phải luôn chuẩn bị cho điều xấu nhất. Phát biểu được Thứ trưởng Ryabkov đưa ra sau khi Nga thông báo đình chỉ tham gia Hiệp ước New START, hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới. Tổng thống Vladimir Putin thông báo quyết định trên khi đọc thông điệp liên bang ngày 21 tháng 2 và sau đó ký thành luật vào hôm 28 tháng 2. Hiệp ước New START được Tổng thống Mỹ khi đó là ông Barack Obama là người đồng cấp Dmitry Medvedev ký kết năm 2010 nhằm giới hạn số đầu đạn hạt nhân chiến lược mà mỗi nước có thể triển khai. Trong bài phát biểu mới đây, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Ryabkov nói rằng Mỹ và các đồng minh phương Tây đã đổ thêm dầu vào lửa trong xung đột Ukraine và muốn Nga phải gánh chịu thất bại chiến lược. Theo ông Ryabkov, tình hình còn trở nên nghiêm trọng hơn khi Mỹ lợi dụng việc thanh sát dựa theo Hiệp ước New START để thu thập thông tin về các cơ sở chiến lược của Nga và sau đó giúp đỡ Kiev tấn công vũ trang nhằm vào những địa điểm này. Trong những hoàn cảnh đó, chúng tôi buộc phải thông báo đình chỉ tham gia hiệp ước, ông Ryabkov tuyên bố. Theo Reuters, vào tháng 12 năm ngoái, căn cứ không quân Engels của Nga gần thành phố Saratov đã bị nhiều UAV tấn công. Căn cứ này là nơi đặt phi đội máy bay ném bom chiến lược có khả năng hạt nhân của Moscow, nằm cách biên giới Ukraine hơn 600 km. Phía Ukraine phủ nhận họ đứng sau vụ tấn công, nhưng đã ăn mừng khi cho rằng Nga chịu thiệt hại. Ngoài ra, trong cuộc họp ở Thụy Sĩ, Thứ trưởng Nga Ryabkov nói với Mỹ và Ukraine có thể khép lại xung đột vào ngày mai nếu họ có những quyết định đúng đắn. Trong khi ông Ryabkov phát biểu, các phái đoàn thường trực của Mỹ, Pháp và nhiều nước phương Tây khác ở Liên Hợp Quốc đã đứng bên ngoài phòng hội nghị. Họ vẫy lá cờ màu vàng và xanh dương của Ukraine với dòng chữ sát cánh cùng Ukraine. Bà Batsiba Newrocker, đại sứ Mỹ tại Văn phòng Liên Hiệp Quốc và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva cho biết, chúng tôi tập trung ở đây vào hôm nay để thể hiện sự sát cánh mạnh mẽ với Ukraine trong suốt thời gian này, như chúng tôi đã làm cả năm ngoái khi Nga bắt đầu tấn công Ukraine. Và chúng tôi ở đây để kêu gọi Nga không tiếp tục làm suy yếu các hệ thống quốc tế. Nga không nên tham gia vào các hệ thống quốc tế nếu thiếu trách nhiệm như vậy. Chuyển sang các tin tức khác, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang thắt chặt an ninh trước thềm kỳ họp lưỡng hội của Trung Quốc vào Chủ nhật tuần này, ngày 5 tháng 3. Cụ thể, Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc, hay còn gọi là Chính hiệp, sẽ khai mạc ngày 4 tháng 3. Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc, còn gọi là Nhân đại, diễn ra một ngày sau đó. Đây được coi là hai sự kiện chính trị trọng đại của Trung Quốc trong năm 2023.
Gần 5.000 đại biểu của các cơ quan lập pháp và cơ quan cố vấn chính trị hàng đầu Trung Quốc tại Đại lễ Đường Nhân dân ở Bắc Kinh vào cuối tuần này để tham gia 2 kỳ họp nói trên, kéo dài 10 ngày, nhằm thảo luận những vấn đề trọng đại của đất nước. Theo Reuters, kỳ họp lưỡng hội diễn ra khi Trung Quốc đối mặt nhiều thách thức như phục hồi kinh tế hậu Covid-19 và xử lý những mâu thuẫn trong mối quan hệ với Hoa Kỳ. Dự kiến các tài liệu chính sách then chốt của Trung Quốc sẽ được công bố trong ngày khai mạc Đại hội đại biểu nhân dân Trung Quốc, bao gồm ngân sách của chính phủ và các tỉnh thành, chi tiêu quân sự và mục tiêu tăng trưởng kinh tế. Mục tiêu tăng trưởng kinh tế được xem là thu hút sự quan tâm lớn nhất, do giới phân tích toàn cầu đều thận trọng quan sát sự phục hồi kinh tế chưa mạnh mẽ của Trung Quốc sau đại dịch và phong tỏa. Năm nay, trong kỳ họp lưỡng hội, một số quy định phòng ngừa Covid-19 vẫn được áp dụng, bao gồm xét nghiệm và cách ly áp dụng với phóng viên, theo Reuters. Colombia nên đẩy nhanh việc tiêu diệt các nhóm vũ trang để giảm thiểu bạo lực và vi phạm nhân quyền, đồng thời thực hiện Hiệp định Hòa bình năm 2016 của nước này với phiến quân FARC, tuyên bố được đại diện của Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc đưa ra ngày 3 tháng 3, theo Reuters. Gần 6 thập kỷ xung đột vũ trang ở Colombia đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 450.000 người. Chúng tôi đã thấy tác động của bạo lực do các nhóm vũ trang gây ra trong các khu vực, và đó là lý do tại sao chúng tôi thường xuyên kêu gọi chính sách giải pháp. Quan chức Liên Hợp Quốc Juliette de Rivero cho biết trong buổi trình bày báo cáo thường niên của cơ quan này về nhân quyền ở Colombia. Theo Reuters, Tổng thống Gustavo Petro đã cam kết sẽ chấm dứt xung đột bằng cách ký kết các thỏa thuận hòa bình với các phiến quân và băng nhóm tội phạm, đồng thời bằng cách thực hiện đầy đủ hiệp định FARC. Chính phủ của ông đã tái khởi động các cuộc đàm phán hòa bình với phiến quân ELN và đồng ý ngừng bắn với các băng nhóm tội phạm, cũng như với hai phe bất đồng chính kiến FARC. Quan chức Liên Hợp Quốc de Rivero cho biết để giảm tình trạng bạo lực, các cơ quan chính phủ Colombia phải mở rộng sự hiện diện đến các vùng nông thôn, nơi người dân không được hưởng nền giáo dục đầy đủ và thiếu thốn hệ thống chăm sóc sức khỏe, đường xá. Người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, Rafael Grossi, đã đến Iran vào ngày 3 tháng 3 để tham dự các cuộc họp cấp cao, hãng thông tấn chính thức IRNA đưa tin. Chuyến thăm diễn ra sau khi báo cáo của IAEA phát hiện các phân tử uranium làm giàu ở tỷ lệ 83,7%, rất gần với cấp độ vũ khí. Được biết, các phân tử uranium được thanh sát viên của IAEA phát hiện tại các máy ly tâm tiên tiến ở nhà máy làm giàu nhiên liệu Fordo, nơi Tehran đang làm giàu uranium với cấp độ 60%. Được biết, năm 2015, Iran và các nước ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc gồm Mỹ, Anh, Pháp, Trung Quốc và Nga cùng Đức đã ký kết thỏa thuận hạt nhân mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện, viết tắt là JCPOA. Theo đó, Tehran hạn chế hoạt động hạt nhân để đổi lấy việc các lệnh trừng phạt quốc tế được nới lỏng. Tuy nhiên, Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận năm 2018 và tái áp đặt trừng phạt kinh tế, khiến Iran cũng giảm các cam kết của nước này trong thỏa thuận. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng quan tâm, ít nhất 17 người thiệt mạng khi một đám cháy xảy ra tại kho xăng dầu của Tập đoàn Năng lượng Quốc gia Pertamina ở Jakarta, Indonesia ngày 3 tháng 3. Vụ hỏa hoạn bắt đầu sau 8 giờ tối đã khiến người dân sống gần kho xăng phải chạy thục mạng thoát thân khi ngọn lửa bùng phát và lan rộng. Theo một quan chức địa phương, 2 trong số những nạn nhân tử vong là trẻ em, ngoài ra còn có 50 người khác bị thương. Người đứng đầu một trung tâm sơ tán cho biết có hơn 76 hộ gia đình và 320 người đang phải sơ tán, trong đó có 40 người lớn tuổi và 27 trẻ sơ sinh. Quyền thống đốc Jakarta Heru Budi Hartono nói với các phóng viên rằng chính phủ sẽ chi trả cho việc điều trị y tế của họ. Hiện công ty Pertamina đang điều tra nguyên nhân sự cố, nguồn cung nhiên liệu cho khu vực Jakarta vẫn an toàn. Còn tại Nigeria, một vụ nổ đường ống dẫn dầu ngày 3 tháng 3 đã khiến ít nhất 12 người thiệt mạng. Theo Reuters dẫn lời các nhà chức trách cho biết, người phát ngôn của công ty Shell Oil Development SPD của Nigeria Limited thông báo vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên tuyến đường trục Jumoke-Nikogu ở bang Rivers. Công ty đã làm việc với các cơ quan chức năng để dập tắt đám cháy. Yaruba Yabuku, phát ngôn viên phòng vệ dân sự ở bang Rivers, cho biết vụ việc được trình báo vào khoảng 4 giờ 30 sáng theo giờ địa phương. Rivers cũng chính là trái tim của ngành công nghiệp dầu mỏ lớn nhất châu Phi. Trộm cắp dầu và phá hoại đường ống là tình trạng phổ biến ở trung tâm sản xuất dầu phía nam của Nigeria. Theo Reuters, các kỹ thuật ăn cắp thường dẫn đến tai nạn gây ra hỏa hoạn. Vào tháng 4 năm ngoái, một thảm họa tương tự đã khiến 100 người thiệt mạng. Theo ghi nhận của Reuters, lục bình đã bao phủ khắp hồ chứa đập Habibos ở Nam Phi. Các nhà khoa học cảnh báo tình trạng gia tăng các loài xâm lấn có thể là dấu hiệu báo động đỏ cho vấn đề ô nhiễm môi trường nặng nề.
Những gì các bạn đang nhìn thấy không phải là cánh đồng, đồng cỏ hay khu rừng. Đây là vùng nước của đập Harbourboat ở Nam Phi. Chúng bị lục bình bao phủ. Đây là loại xâm lấn có thể gây ra nhiều vấn đề nghiêm trọng. Giáo sư thực vật học Julia Coetzee, hiện là phó giám đốc trung tâm kiểm soát sinh học của Đại học Rhodes cho biết, lục bình là dấu hiệu của ô nhiễm. Hệ thống đập Harbourboat là một trong những nơi ô nhiễm nhất ở Nam Phi, thậm chí là trên toàn châu Phi. Lượng nitrat và phosphat trong nước cao hơn bất kỳ nơi nào khác. Chúng chảy đến đây từ vùng thượng nguồn. Bà Coetzee giải thích thêm, tình trạng ô nhiễm xảy ra là do nguồn nước thải chứa hóa chất công nghiệp và kim loại nặng. Cùng với đó là lượng rác thải đổ về từ các thành phố Johannesburg và Pretoria. Những chất ô nhiễm đó trở thành một loại phân bón hoàn hảo để lục bình phát triển mạnh. Tại Harbourboat, tình trạng ô nhiễm đang đe dọa các đất sinh kế của nhiều người dân. Đơn cử tháng trước, một doanh nghiệp đã phải đóng cửa. Ông Neon Monster, chủ sở hữu công ty cho thuê du thuyền Hattiesburg Company chia sẻ, như các bạn thấy đấy, thuyền không thể di chuyển, không có hành khách nào. Điều đó ảnh hưởng đến ngành du lịch. Chúng tôi sắp phải cho 25 nhân viên nghỉ việc do tình hình khó khăn. Ông Monster cho biết, ông đang cân nhắc sử dụng thuốc diệt cỏ như một cách khắc phục tình hình nhanh chóng. Tuy nhiên, các nhà khoa học chỉ ra, vẫn còn một cách khác là dùng côn trùng Margamius scutellaris. Đây là loài thiên dịch của lục bình. Giáo sư Coetzee cho biết, chúng được nuôi hàng loạt tại một cơ sở của Đại học Rhodes. Hàng ngàn con được thả ra môi trường mỗi tuần. Trong những mùa trước, loại côn trùng này đã giúp giảm 95% sức phá hoại của lục bình. Tuy nhiên, Patrick Ganda, một cán bộ môi trường chia sẻ, dùng thiên địch là cách tốt nhưng vẫn không thể hiệu quả khi tình trạng ô nhiễm tiếp diễn. Ông nói, chúng tôi đang loại bỏ lục bình thủ công, nhưng bao nhiêu công sức như đổ sông đổ bể, khi các chất thải chứa hóa chất vẫn liên tục tràn ra môi trường và thúc đẩy lục bình phát triển. Cả ông Ganda và bà Coetzee đều cảnh báo, mặc dù côn trùng có thể phần nào giúp cầm chừng lượng lục bình lan rộng trong khu vực, tuy nhiên vẫn cần phải hành động để giải quyết căn nguyên vấn đề. Đó là chính quyền cần thắt chặt các quy định xả nước thải công nghiệp ra môi trường. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.